Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Thưa quý vị, Trung Quốc, Ấn Độ vừa mở thêm một trận chiến mới không khói súng. Cơ quan tình báo Trung ương Hoa Kỳ tuyên bố thành lập đơn vị tình báo chuyên trách Trung Quốc. Phía Bắc Kinh lập tức phát động cuộc chiến phản gián nhằm vào Mỹ. Trong khi đó, truyền thông Trung Quốc tiếp tục tố Đài Loan chơi trò ngoại giao khiêu khích để gấp lửa bỏ tay người. Vậy ngoại giao khiêu khích là gì? Liệu chiến thuật này của hòn đảo có thể làm lung lay vị thế của Bắc Kinh trên trường quốc tế hay không? Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Ở một diễn biến khác, hai kình địch của Trung Quốc là Ấn Độ và Mỹ đang tập trận rầm rộ ở Alaska. Một sự việc đang gây chấn động, một nhóm gồm 17 nhà truyền giáo Hoa Kỳ, trong đó có cả trẻ em, đã bị một băng nhóm tội phạm có vũ trang ở Haiti bắt cóc. Một số tin tức đáng chú ý khác, Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ đang thương thảo một phi vụ vũ khí mới. Mỹ bồi thường cho gia đình nạn nhân Afghanistan trong vụ không kích nhầm. Taliban loại bỏ tệ nạn tham nhũng tại các khu chợ. Chưa có triển vọng nào cho cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Một tờ báo quân sự Trung Quốc mới đây đã cho đăng bài xã luận, trong đó kêu gọi nước này phát động cuộc chiến tranh nhân dân nhằm đánh bại các hoạt động tình báo của Mỹ. Một động thái ăn miếng trả miếng nhằm vào cơ quan tình báo Mỹ CIA sau khi tổ chức này thành lập một đơn vị tình báo chuyên trách Trung Quốc. Đơn vị này được khai sinh vào hôm 7 tháng 10 vừa qua. Trong bài diễn văn thành lập, Giám đốc CIA William Burns đã gọi Trung Quốc là mối đe dọa địa chính trị nghiêm trọng nhất của thế kỷ 21 và việc thành lập đơn vị mới này sẽ giúp Hoa Kỳ và các đồng minh siết chặt hơn chiếc vòng kim cô với Bắc Kinh. Trong một đoạn video tuyên truyền, CIA cho biết các ứng viên cho đơn vị mới này phải thông thạo các ngôn ngữ Trung Quốc như tiếng Quan Thoại, tiếng Quảng Đông, tiếng Tiều, tiếng Hakka và phương ngữ Thượng Hải. Trung Quốc ngay lập tức đã giật mình, mô tả động thái của CIA nói riêng và của chính phủ Mỹ nói chung mang tính chất thù địch nhằm vào Bắc Kinh. Vài ngày sau, đồng loạt nhiều tờ báo nước này đã dẫn lại lời của một quan chức cấp cao Trung Quốc rằng mọi hành động thù địch của Mỹ phải bị tiêu diệt ngay từ khi mới bắt đầu. Không có con cáo gian xảo nào có thể đánh bại một thợ săn giỏi. Nếu giữ vững an ninh quốc gia và nền độc lập dân tộc, Trung Quốc cần phải phát động một cuộc chiến tranh nhân dân toàn diện nhằm triệt hạ tất cả điệp viên Mỹ đang nằm vùng tại Trung Quốc. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết nước này rất lấy làm tiếc về cách hành xử của Mỹ và gọi động thái trên của CIA đã khơi mào chiến tranh lạnh giữa Mỹ-Trung Quốc. Giới học giả quốc tế rất hoan nghênh quyết định của CIA, tuy có hơi muộn màng, nhằm kiềm tỏa tham vọng bành trướng của Bắc Kinh và dập tắt mọi hành vi bạo lực của nước này với các quốc gia lân cận. Điều đáng nói là quyết định dội gáo nước lạnh này của Mỹ diễn ra trong bối cảnh quan hệ Washington và Bắc Kinh đang có dấu hiệu ấm dần lên sau thời gian dài nguội lạnh. Bằng chứng là CIA đã khai trương đơn vị mới này chỉ một ngày sau khi ông Dương Khiết Trì gặp Cố vấn an ninh Mỹ Jake Sullivan có cuộc gặp nhau tại Bắc Kinh nhằm thảo luận về việc tăng cường quan hệ song phương. Việc Mỹ thành lập đơn vị tình báo chuyên trách Trung Quốc hay rộng ra là khởi động một cuộc chiến tranh lạnh mới đã khiến Bắc Kinh một lần nữa đối mặt với bóng ma cách mạng màu, một thuật ngữ ám chỉ các cuộc nổi dậy ở các nước Đông Âu, Nam Tư cũ và Liên Xô cũ trong thập niên 80-90 thế kỷ trước. Chính quyền Trung Quốc trong những năm qua vẫn cảnh giác với các nguy cơ gián điệp nước ngoài, tiến hành các cuộc đàn áp và tập hợp công chúng để báo cáo hoạt động gián điệp đáng ngờ. Tờ New York Times đưa tin vào năm 2017 rằng các hoạt động tình báo của CIA bên trong Trung Quốc đã bị giáng một đòn nặng nề với ít nhất hàng chục điệp viên CIA bị giết hoặc mất tích. Con số thực tế có thể còn cao hơn do CIA luôn từ chối mọi bình luận. Ông Leon Panetta, cựu giám đốc CIA và Bộ trưởng Quốc phòng dưới thời Tổng thống Barack Obama, nói với tờ Politico rằng Trung Quốc luôn là mục tiêu rất khó để có thể xâm nhập và vì lý do đó, việc thành lập đơn vị chuyên trách Trung Quốc là điều cần thiết nhằm tập trung nguồn lực vào quốc gia này. Liên quan đến cuộc đối đầu nảy lửa giữa Trung Quốc và Đài Loan, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận mang giọng điệu diều hâu của Trung Quốc, vừa đăng một bài xã luận, trong đó nêu rõ rằng Trung Quốc đã thủ sẵn một bộ chiến thuật để giữ vững chủ quyền quốc gia mà không tạo ra tình huống nào xấu nhất. Cụ thể, phía Bắc Kinh nói rằng các nhà lãnh đạo ở đảo Đài Loan đang áp dụng chiến lược rõ ràng, nhất quyết ly khai khỏi Trung Quốc bằng phương pháp ngoại giao khiêu khích, đồng thời cáo buộc Đài Loan đã cố ý phá hoại mối quan hệ của Bắc Kinh với các nước khác, gia tăng sức ảnh hưởng trên trường quốc tế nhằm kích động Bắc Kinh. Cơ quan ngôn luận Trung Quốc cho rằng Đài Loan cố tình mua chuộc những quốc gia hoặc cá nhân có tư tưởng chống Trung để mua chuộc và mở rộng quan hệ với họ theo những cách vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc, đồng thời ra sức gây tranh cãi, khơi dậy tình cảm chống Bắc Kinh và tạo ra sự ủng hộ cho chính Đài Bắc.
Thời báo Hoàn Cầu viện dẫn việc Litva cho phép hòn đảo mở văn phòng đại diện lấy tên Đài Loan. Việc Đài Loan tài trợ cho các chuyến thăm của chính trị gia và nhà lập pháp chống Trung Quốc từ nhiều quốc gia đến hòn đảo như cựu Thủ tướng Úc Tony Abbott. Cùng với đó là các hành động nộp đơn xin gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, tích cực vận động sự ủng hộ trên mạng xã hội. Phía Trung Quốc cho rằng Đài Loan đang dùng chiêu quan hệ công chúng, chĩa mọi mũi dùi dư luận chống lại đại lục, hạ bệ nguyên tắc một Trung Quốc với cái bẫy giăng sẵn. Chỉ cần Bắc Kinh phản ứng với những hành động khiêu khích này sẽ bị gắn ngay cho cái tên kẻ xâm lược. Cơ quan ngôn luận chính quyền Bắc Kinh đanh thép khẳng định, dù nghe có vẻ hoàn mỹ, nhưng chiến thuật này không thể thay đổi vận mệnh của đảo Đài Loan và cũng không thể thuyết phục các nước từ bỏ các cam kết đối với nguyên tắc một Trung Quốc, cũng như các lợi ích mà các nước đang có từ việc hợp tác với Bắc Kinh. Phía Trung Quốc cho rằng sẽ không nước nào dại khờ từ bỏ quan hệ với nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới để đổi lấy một hòn đảo nhỏ với dân số khoảng 22 triệu người, kể cả Mỹ. Đài Loan không thể thay thế vị trí kinh tế hùng mạnh của Trung Quốc đối với các nước khác. Đồng thời, tờ báo cũng cảnh báo đại lục sẽ kết thúc trò chơi nhỏ nhặt của nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn trong thời gian thích hợp. Viện dẫn Hồng Kông cũng từng kêu gọi sự ủng hộ của quốc tế để độc lập, nhưng sau cùng vẫn trở về với đất mẹ. Tác giả bài viết cho rằng câu chuyện của Đài Loan cũng sẽ có kết thúc tương tự, mà sự quấy đạp đều sẽ thêm bế tắc. Trong khi đó, hôm 17 tháng 10, Hoa Kỳ cùng Ấn Độ, một kình địch khác của Trung Quốc, đã tổ chức cuộc tập trận chung mang tên Youth Abhiyash ở Alaska nhằm kiểm tra và đánh giá khả năng tác chiến trong môi trường khắc nghiệt. Cuộc tập trận lần này có sự tham gia của hơn 300 binh sĩ mỗi bên, trong đó thành phần nhân sự Ấn Độ là một tiểu đoàn bộ binh sơn cước chuyên tác chiến ở khu vực núi cao. Youth Abhiyash là một dự án hợp tác quốc phòng giữa Washington và New Delhi. Tôn chỉ của dự án này là tăng cường trao đổi các kinh nghiệm thực chiến và huấn luyện quân sự giữa hai bên. Vào tháng 2 vừa qua, hai nước cũng đã tổ chức một cuộc tập trận trong khuôn khổ dự án này ở trại huấn luyện Mahanjan Field Firing Ranger thuộc thành phố Bikaner, bang Rajasthan, Ấn Độ. Thông báo chính thức từ cuộc tập trận cho biết, cuộc tập trận lần này là một bước tiến quan trọng trong quan hệ hợp tác quân sự giữa hai nước. Đây là cơ hội để hai bên tăng cường sự hiểu biết, trao đổi các kinh nghiệm thực tiễn và đánh giá khả năng hiệp đồng tác chiến giữa hai bên. Những năm gần đây, quan hệ quốc phòng giữa Ấn Độ và Mỹ ngày càng phát triển. Vào tháng 6 2016, Washington đã nâng cấp quan hệ quốc phòng với New Delhi thành đối tác quốc phòng toàn diện. Hai bên cũng đã ký kết nhiều văn kiện và biên bản quốc phòng quan trọng trong thời gian qua, điển hình là thỏa thuận trao đổi hậu cần LEMOA vào năm 2016 nhằm cho phép quân đội hai bên có thể sử dụng căn cứ của nhau để cung cấp và sửa chữa các phương tiện kỹ thuật. Ở một diễn biến khác, hôm 17 tháng 10, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết Mỹ đang xem xét đề xuất quy đổi khoản đầu tư mà Washington đang giữ của nước này bằng lô máy bay chiến đấu F-16. Được biết trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã đầu tư 1,4 tỷ đô la Mỹ cho chương trình phát triển tiêm kích F-35. Tuy nhiên sau đó Ankara đã bị loại khỏi cuộc chơi sau khi mua hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 từ Nga, một động thái khiến Washington nổi cơn tam bành. Đến nay, Ankara vẫn chưa thu hồi được vốn liếng đã bỏ ra. Theo Reuters, Thổ Nhĩ Kỳ đã đưa ra đề xuất quy đổi số tiền trên thành 40 máy bay chiến đấu F-16 do Lockheed Martin phát triển kèm theo 80 bộ dụng cụ sửa chữa cho các chiến đấu cơ. Lý do Thổ Nhĩ Kỳ chọn F-16 mà không phải các dòng tiêm kích khác vẫn còn nghi vấn. Các chuyên gia quân sự cho rằng việc gia tăng số lượng F-16 vào thời điểm này là lựa chọn tốt nhất cho Ankara vì chưa thể tiếp cận các dòng máy bay cao cấp hơn do vướng lệnh trừng phạt của Mỹ. Theo giới quan sát, đề nghị của Thổ Nhĩ Kỳ chắc chắn sẽ khó được Quốc hội Mỹ chấp thuận, vì vốn dĩ trong những năm gần đây, quan hệ giữa hai nước ngày một tồi tệ. Hiện, lưỡng viện Hoa Kỳ đang hối thúc chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden gây thêm áp lực lên Ankara do dám mua vũ khí của Nga và cáo buộc vi phạm vấn đề nhân quyền. Lúc trước, Thổ Nhĩ Kỳ đã đặt hàng 100 chiếc F-35 do nhà thầu Lockheed Martin của Mỹ sản xuất, nhưng không thành. Không riêng gì Mỹ, mà mối quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và các nước NATO, nhất là Pháp và Đức cũng không mấy êm ả vì những bất đồng liên quan đến tình hình Syria, quan hệ Ankara-Moscow hay mới đây nhất là xung đột trên Địa Trung Hải về quyền khai thác dầu mỏ và khí đốt. Ở một diễn biến khác, một nhóm 17 nhà truyền giáo Hoa Kỳ, bao gồm cả trẻ em, đã bị bắt cóc bởi một băng nhóm tội phạm có vũ trang ở thủ đô Port-au-Prince của Haiti. Vụ bắt cóc xảy ra trong khoảng thời gian từ 8 giờ sáng đến 10 giờ sáng thứ Bảy, trong khi một số giáo sĩ đang di chuyển đến sân bay Toussaint Louverture của Port-au-Prince để trở về Mỹ.
Một số nguồn tin địa phương cho biết đã có một cuộc đấu súng giữa đội tuần tra của lữ đoàn chống buôn bán chất cấm với nhóm bắt cóc gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản. Một cảnh sát đã thiệt mạng do trúng đạn lạc và một phương tiện bị bắn cháy. Theo Washington Post, một trong những người Mỹ bị bắt cóc đã gửi được tin nhắn trên WhatsApp kêu gọi sự giúp đỡ từ chính quyền Washington. Xin hãy cầu nguyện cho chúng tôi đang bị bắt làm con tin. Họ đã bắt cóc tài xế của chúng tôi không biết họ đang đưa chúng tôi đi đâu. Khu vực mà nhóm các nhà truyền giáo bị bắt cóc là lãnh thổ của 400 băng nhóm tội phạm khét tiếng ở Haiti. Cũng tại khu vực này, một linh mục và một nữ tu người Pháp đã bị bắt cóc. Người phát ngôn của chính phủ Mỹ cho biết họ đã nắm được thông tin vụ việc và đang phối hợp với các bên liên quan tìm cách giải quyết. Vụ bắt cóc các nhà truyền giáo Mỹ diễn ra chỉ vài ngày sau khi các quan chức cấp cao của Mỹ đến thăm Haiti và cam kết sẽ cung cấp nhiều nguồn lực hơn cho lực lượng cảnh sát nước này, bao gồm 15 triệu đô nhằm ổn định tình hình an ninh nước này. Trong cuộc gặp đó, bà Australia, quan chức phụ trách các vấn đề về an ninh dân sự, dân chủ và dân quyền của chính quyền Washington cho biết, việc duy trì an ninh trật tự, giải tán các băng nhóm tội phạm là điều tối quan trọng với sự ổn định và phát triển của Haiti. Haiti, quốc gia được xếp vào loại nghèo nhất thế giới, đang phải vật lộn với sự gia tăng các vụ bắt cóc có liên quan đến băng đảng sau khi Tổng thống Jovenel Moïse bị bắn chết tại tư gia của ông vào ngày 7 tháng 7 và sau một trận động đất 7,2 độ Richter xảy ra ở phía tây nam Haiti vào tháng 8, thiệt mạng hơn 2.200 người. Sự nghèo đói, lạc hậu và bất ổn chính trị là một trong những nguyên nhân khiến tình hình tệ nạn ngày càng trở nên phổ biến. Trong 8 tháng đầu năm 2021, Haiti đã ghi nhận 324 vụ bắt cóc, một con số đáng báo động so với con số 234 vụ trong cả năm 2020. Điều này khiến cho Haiti ngày càng lún sâu vào bất ổn và tệ nạn. Đối tượng bị các băng nhóm bắt cóc nhắm đến thường là học sinh, sinh viên, bác sĩ, nhân viên công vụ và những nhà truyền giáo. Hồi tháng trước, một phó tế đã bị sát hại trước một nhà thờ ở thủ đô Port-au-Prince khi không nhận được khoản tiền chuộc. Theo Liên Hợp Quốc, bất ổn chính trị, bạo lực băng đảng gia tăng, điều kiện kinh tế xã hội xấu đi, bao gồm cả tình trạng mất an ninh lương thực và suy dinh dưỡng. Tất cả đều góp phần làm cho tình hình trở nên tồi tệ hơn. Cập nhật tình hình liên quan đến Afghanistan, hôm 17 tháng 10, truyền thông Mỹ cho biết chính phủ nước này đã gửi lời chia buồn đến gia đình của các thường dân đã thiệt mạng trong vụ không kích của máy bay không người lái ở thủ đô Kabul, Afghanistan vào một ngày cuối tháng 8, trước khi Mỹ chính thức rút khỏi quốc gia Nam Á này. Kèm theo đó, Washington cho biết họ sẽ bồi thường cho gia đình các nạn nhân trên và gợi ý việc định cư tại Hoa Kỳ sau này. Trước đó, ông Colin Carr, Thứ trưởng phụ trách các vấn đề về chính sách của Bộ Quốc phòng Mỹ, đã có cuộc điện đàm với Stephen Kwon, nhà sáng lập và là chủ tịch của Nutrition và Education International, tổ chức từ thiện đã kêu gọi công lý cho Zemari Ahmadi, một trong những nạn nhân của vụ không kích, nhằm thảo luận về các chính sách bồi thường và hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân. Hôm 29 tháng 8, máy bay không người lái của Mỹ đã phóng 2 quả tên lửa Hellfire nhằm vào một chiếc ô tô gần khu vực sân bay quốc tế Hamid Karzai của Afghanistan với lý do uy hiếp an ninh sân bay. Cuộc không kích ngay lập tức đã giết chết 10 người, trong đó có 7 trẻ em. Lầu Năm Góc sau đó đã lên tiếng thừa nhận vụ tấn công là một sai lầm nghiêm trọng và các nạn nhân chỉ là những người vô tội vô tình đi ngang qua khu vực thời điểm đó. Vụ không kích tai hại này diễn ra chỉ 3 ngày sau vụ đánh bom liều chết của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS nhằm vào lính Mỹ và dân thường Afghanistan đang tập trung quanh sân bay và làm 13 lính Mỹ cùng hàng chục người Afghanistan thiệt mạng. Phía Taliban cho biết họ cũng mất 39 chiến binh và ngay sau đó đã chính thức tuyên chiến với IS. Trong suốt 2 thập kỷ tham chiến tại Afghanistan, Mỹ và các đồng minh đã từng rất nhiều lần giết nhầm những người vô tội và điều này đã làm dấy lên lo ngại về tương lai của các chiến dịch chống khủng bố của Mỹ ở Afghanistan. Tình hình Afghanistan dưới thời Taliban dường như không quá ảm đạm. Các chủ cửa hàng tại thủ đô Kabul tỏ ra khá phấn khởi vì họ không còn phải trả tiền bất hợp pháp cho các đặc vụ chính phủ nữa. Ông Haji Sefayatullah, 67 tuổi, chủ một cửa hàng ở Kabul cho biết, các nhân viên chính phủ trước đây thường đến thu thuế của cửa hàng và nhận tiền hối lộ từ các nhà bán lẻ trong chợ đều đặn mỗi ngày, khoảng 50 đến 70 Afghani mỗi người. Từ khi Taliban lên nắm quyền, điều này không còn diễn ra nữa. Một người bán hàng khác cũng bày tỏ sự hài lòng với an ninh dưới thời chính quyền mới vì thành phố đã sạch bóng các tên trộm cắp. Mặc dù có những điều tích cực như trên, nhưng những ám ảnh sâu sắc trong đợt nội chiến khốc liệt vẫn đang dày vò nhiều người dân Afghanistan. Chưa dừng lại ở đó, quốc gia Nam Á này vẫn chưa thể bình yên khi nhà nước Hồi giáo ISIS liên tục mở các cuộc tấn công nhằm vào lực lượng Taliban hay thực hiện các vụ đánh bom liều chết khiến nhiều dân thường thương vong.
Kết thúc bản tin ngày hôm nay bằng tin tức liên quan đến căng thẳng giữa Nga và Ukraine. Thưa quý vị, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với kênh truyền hình Russia 1, hiện tại, Nga và Ukraine vẫn chưa tìm được tiếng nói chung trong các vấn đề về an ninh và lãnh thổ Ukraine. Theo đó, Moscow cáo buộc Kiev luôn tìm cách rời bỏ thỏa thuận Minsk, trong khi Ukraine lại tố ngược Nga trắng trợn xâm chiếm lãnh thổ nước này khi đơn phương sáp nhập Crimea vào Nga và kích động nội chiến ở Sevastopol. Ông Peskov nhấn mạnh rằng Ukraine đang âm thầm soạn thảo một dự thảo luật về cái gọi là thời kỳ chuyển tiếp nhằm hợp thức hóa việc đơn phương từ bỏ thỏa thuận Minsk. Do đó, chừng nào Kiev chưa thay đổi quan điểm của mình, chừng đó chúng ta không thể trông mong vào một sự đồng thuận từ hai quốc gia. Trong những tháng gần đây, quan hệ Ukraine và Nga đã nhanh chóng rơi vào khủng hoảng trầm trọng khi Tổng thống Volodymyr Zelensky liên tục cáo buộc Nga đã cướp đất và ủng hộ các tổ chức ly khai ở vùng phía đông. Mới đây nhất, ông Zelensky đã đặt quân đội Ukraine trong tình trạng trực chiến nhằm chuẩn bị cho cuộc chiến tranh với Nga. Liên quan đến vấn đề này, Mỹ và NATO cũng thể hiện quan điểm dè dặt khi vẫn chưa quyết định cho Kiev gia nhập tổ chức này nhằm tránh kích động Nga, một động thái có thể dẫn đến một cuộc chiến tranh tổng lực ở vùng Đông Âu. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.